Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Cửa phòng 404 bị khóa, không có một chút động tĩnh nào cả. Đây không phải là ngủ say, đây rõ ràng là một con mắt đỏ như máu. Tối nay ai cũng không được đi, nhưng lần này âm thanh rất rõ, giống như đang mài thịt. Cứ đi chót đi. Nửa đêm, 1 giờ sáng. Nhóm ký túc xá đột nhiên nhận được một tin nhắn từ 404. Tối nay tôi phải rớt người. Các người đừng ai nghĩ mình có thể đi. Sau khi tin nhắn này gửi đi, tiếng cưa điện từ phòng 404 vang lên. Chỉ một lúc thôi rồi không còn động tĩnh gì nữa. Sau đó, một người bạn từ phòng 404 trong nhóm nói: xong rồi, tôi rớt xong rồi. Lúc này trong nhóm bắt đầu náo nhiệt. Tin nhắn nối tiếp nhau liên tục gửi đến. 404, cậu điên rồi làm cái quái gì vậy? Có một chút ý thức công cộng không? Làm ồn quá không ngủ được. Nửa đêm rồi mà đùa kiểu này à? 404 vẫn không nói gì. Ngược lại, 306 nhắc mọi người rằng phòng 404 chỉ có một người ở, cậu ta đánh ai được chứ? Lần này 404 trả lời rất nhanh. Vậy tiếp theo sẽ là ai đây? Đã gặp vài lần rồi, bạn của 404. Mỗi lần tôi chào hỏi cậu ta đều không đáp lại. Hình như tôi trong mắt cậu ta là kẻ xấu. Cậu ta học cơ khí, thường xuyên mang theo cơ điện vào phòng ký túc xá cắt cái gì đó. Nhiều người bạn đã từng cãi nhau với cậu ta vì chuyện này. Lúc đó cậu ta còn nói: ai chọc tôi sẽ rớt người đó. Nghĩ đến tiếng cơ điện vừa rồi, đúng là thật, cậu ta có thể làm như vậy. Tôi chợt tỉnh táo lại. 404 ở ngay cửa đối diện phòng tôi. Tôi vội chạy ra ngoài, dán mắt vào lỗ khóa nhìn về phía phòng 404. Cửa phòng 404 vẫn khóa, không có một chút động tĩnh nào. Lúc này 306 nói: 404, cậu phải giải thích rõ ràng, nếu không tôi sẽ báo cảnh sát. Qua một lúc lâu, 404 mới trả lời: tôi thua game rồi. Tâm trạng không tốt, đùa thôi mà. Tôi thở phào nhẹ nhõm, tiếp tục nằm trên giường xem video ngắn. Vừa xem xong vài video, tin nhắn trong nhóm game của tôi lại tới. 301 nói: tôi cảm thấy 406 thật sự rất người rồi. Nhóm game này là chúng tôi mấy người tạo ra. Mỗi khi cần tổ đội sẽ gọi nhau trong nhóm. 404 không có trong nhóm này. Cậu ta không phải nói là thua game, tâm trạng không tốt sao? Cậu ta dám à? Mỗi lần bị giáo viên phê bình, cậu ta còn không dám phản bác. Tôi cảm thấy lần này có điều gì đó không ổn. Bình thường cậu ta cưa gỗ gì đó, tôi còn nghe rõ. Nhưng lần này tiếng cưa nghe rất ủng, giống như đang cưa thịt. Nghe cậu ta nói vậy, tôi cũng thấy tiếng vừa rồi có gì đó không bình thường. Chẳng lẽ là đang phân chia? Ý nghĩ này làm tôi sợ đến mức lạnh toát cả người. Hay là chúng ta đi xem thử đi. Diệp Linh, cậu không phải ở đối diện phòng cậu ta sao? Cậu đi xem thử đi. Tôi bị giật mình. Làm sao dám đồng ý, vội vã trả lời. Tôi vừa nhìn qua lỗ mắt mèo, không có gì bất thường đâu. Sau đó tôi lại bổ sung: chúng tôi không thân thiết lắm. 504 lại nói: 303 không phải là bạn học của cậu sao? Nhưng từ đầu đến cuối, 303 không nói một câu nào. 504 đã a-còng 303 trong nhóm nhiều lần. 303 mới trả lời: xin lỗi, vừa rồi tôi ngủ mất, tôi sẽ đi xem ngay. Nhanh lên, nếu có chuyện gì tôi sẽ báo cảnh sát. Bảo với giáo viên đi. Nửa đêm báo cảnh sát làm gì? Các cậu cũng xem bây giờ là mấy giờ rồi. Giáo viên chắc chắn đã ngủ rồi. Gọi bảo vệ đến đi. Tôi không dám nói gì, chị a-còng 303 một câu. Cậu đến chưa? Đến rồi. Còn thúc giục làm gì? 303 tỏ vẻ không kiên nhẫn. Lạ thật, nếu 303 đã lên lầu rồi, vậy tại sao tôi lại không nghe thấy một chút động tĩnh nào? Tôi cảm thấy không ổn, chuẩn bị nhìn qua lỗ mắt mèo để kiểm tra tình hình bên ngoài. Lúc này điện thoại lại có tin nhắn. 404 a-còng tất cả mọi người trong nhóm. Tối nay ai cũng không được đi, cứ đi chót đi. 504 lúc này giận dữ. Tin nhắn cứ thế nối tiếp nhau, bắn phá như mưa. Cậu nghiện rồi à? Cậu muốn thể hiện à? Có gan thì tới đây, xem tôi có xé cậu ra không? Sao không nói gì nữa? Hóa ra là câm rồi, nửa đêm mà điên khùng. 306 cũng tham gia vào, nói: ngày mai tôi sẽ nói với giáo viên, tôi muốn nhảy lầu. Lúc này tôi nghe thấy tiếng bước chân ngoài cửa. Tôi nhẹ nhàng áp mắt vào lỗ mắt mèo, nhưng tôi phát hiện lỗ mắt mèo hình như bị gì đó che khuất. Tôi nhìn kỹ hơn, đâu phải là bị che khuất, đây rõ ràng là một con mắt đỏ tươi. Tôi đứng chắt lặng bên lỗ mắt mèo, sợ đến mức không dám động đậy. Chúng tôi cứ thế đối diện nhìn nhau gần gũi như vậy.
Tôi không dám chớp mắt, cũng không dám gây ra tiếng động, sợ người bên ngoài phát hiện ra mắt tôi ở bên ngoài. Nhìn một lúc, từ từ rời khỏi lỗ mắt mèo, ngay cả tiếng bước chân cũng không nghe thấy. Hành lang lại trở nên yên tĩnh. Tôi nhìn ra ngoài, giống như Tư Trăm Lẻ thường lệ, không có gì lạ cả. Lúc này tôi mới nhớ ra lỗ mắt mèo là một chiều. Cậu ta ở ngoài không thể nhìn thấy tôi. Nếu không, làm sao cậu ta có thể rời đi? Điện thoại lại có tin nhắn. Tôi sợ đến mức ngồi thụp xuống cạnh cửa. 504 trong nhóm A còng tôi, 303 lên chưa? Tôi còn đang hoảng loạn chưa kịp phản ứng, vừa vào đã thấy 404 gửi tin nhắn. 303 vừa mới đi, thực sự xin lỗi nhé. Cậu còn biết xin lỗi à? 504 trả lời. Sao? Cậu lại muốn gây chuyện à? 303 vội vàng can ngăn. Tôi đi khuyên bảo rồi. Chỉ là thua game, tâm trạng không tốt thôi. Giờ không sao rồi, mọi người đi ngủ đi. Chẳng lẽ cái mắt đỏ vừa rồi là của 303? Nhưng cậu ta đâu có xuất hiện đâu. Tôi sợ đến mức mồ hôi lạnh chảy ra. Tôi hoàn toàn không nghe thấy tiếng động gì khi 303 lên lầu. Nếu không phải là 303, vậy là 404 đang lén nhìn tôi. Tôi không thể nghĩ ra được. Mới định nhắc nhở mọi người, thì nhìn thấy 301 nói trong nhóm. Không biết nói sao, cảm thấy có gì đó không đúng. Tôi chỉ cảm thấy có gì đó lạ. Tôi sẽ gọi bảo vệ lên xem thử. Nửa đêm rồi, cần thiết không? Mọi người mau ngủ đi. 306 cũng nói. Bảo vệ mà quan tâm tới cậu á? Chuyện này vẫn nên báo cảnh sát đi. Nếu là trò đùa thì chẳng phải là báo cảnh sát giả sao? Ngày mai tôi chắc chắn sẽ đi gặp giáo viên. Đuổi cậu ta đi ngay. Tôi đang phân vân, có nên nói với mọi người những gì tôi đã thấy không? Lúc này 301 gửi tin nhắn riêng cho tôi. Diệp Linh, cậu có thấy 303 không? Tôi chẳng nghe thấy một chút động tĩnh nào cả. Thấy cậu ta nói vậy, tôi cũng không biết phải trả lời thế nào. Cậu ta lại nói tiếp, 303 ở ngay phòng bên cạnh tôi. Bình thường ra ngoài, tôi đều nghe thấy tiếng mở cửa. Nhưng lần này tôi không nghe thấy gì cả. Tôi cũng không nghe thấy tiếng cậu ta quay lại. Chẳng lẽ cậu ta đã biến mất? Tôi nói thẳng ra rằng tôi không thấy 303 lên. Nhưng tôi đã nhìn thấy một con mắt đỏ tươi qua lỗ mắt mèo. Thế này là ai vậy? Từ tin nhắn có thể thấy cậu ấy rất sốc. Nếu 301 không nghe thấy 303 ra ngoài, thì con mắt đỏ chắc chắn là của 404. Nhưng làm sao cậu ta lại dùng điện thoại của 303 để nhắn tin được? Chẳng lẽ cậu ta thật sự đã giết người? Tôi kể lại suy đoán của mình cho 301. Cậu ấy bảo không có chứng cứ thì đừng đoán bừa. 301 đã kéo 306 và 504 vào một nhóm nhỏ. Tôi và 301 đã tốn khá nhiều công sức mới làm rõ được toàn bộ sự việc. Tuy nhiên, 504 lại không tin. Nhưng tối nay tôi nhìn thấy 303 ở dưới lầu lấy đồ ăn mang về. 303 là bạn học của 404. Giết bạn học của mình sao? 404 vốn đã sợ hãi, làm sao dám giết người. Tôi vội vàng ngắt lời họ. Vậy bây giờ 303 và 404 đâu rồi? Cả nhóm bỗng nhiên im lặng. Đúng lúc đó, cửa phòng tôi bị gõ mạnh một cái. Tôi bị giật mình hoảng hốt. Mở cửa, bảo vệ trường. Người ngoài cửa nói chuyện không lớn. Có người gõ cửa nói là bảo vệ. Tôi ra xem thử, tôi gửi tin nhắn trong nhóm. Chưa kịp mở cửa, 301 nói ngay, đừng mở cửa. Đừng mở cửa, đừng mở cửa. Bảo vệ vẫn đang gõ cửa có nhịp điệu. Âm thanh rất nhỏ, có vẻ như đang cố tình che giấu. Ngay cả khi cậu ta nói chuyện, cũng là giọng khàn khàn. Sau khi nghe lời nhắc nhở từ 301, tôi mới nhận ra, trước đó tôi không nghe thấy tiếng xích cửa ở cửa tầng. Nghĩ lại, bảo vệ đến nhanh quá. Mới chỉ qua hơn 10 phút đã tới. Với tốc độ bảo vệ trường chúng tôi, nửa tiếng mới đến thì tính là nhanh rồi. Mở cửa đi, tôi biết cậu ở trong đó. Tiếng gõ cửa càng lúc càng gấp gáp. Tôi nhẹ nhàng lại gần lỗ mắt mèo. Thấy người bên ngoài đeo khẩu trang. Mái mũ kéo xuống rất thấp. Dưới ánh sáng mờ mịt của hành lang, tôi hoàn toàn không thể nhìn rõ. Tôi lấy hết can đảm hỏi, cậu là ai? Vừa rồi có người báo với bảo vệ có người quấy rối. Họ bảo tôi đến xem, mở cửa đi. Tôi muốn hỏi cậu vài câu. Cậu hỏi đối diện, của 404 đi, bên đó có vấn đề. Tôi đã hỏi người đối diện rồi. Cậu ấy bảo không có vấn đề gì. Tôi đã hỏi tại sao không nghe thấy tiếng gõ cửa. Chắc là hiểu lầm rồi.
Mau mở cửa đi. Xin lỗi, tôi đang ngủ rồi. Được rồi, vậy tôi sẽ đi hỏi người khác. Tôi nghe thấy tiếng bước chân của bảo vệ đi xa dần. Tôi lại đến gần lỗ mắt mèo nhìn. Vừa nhìn thì không ổn. Lỗ mắt mèo lại bị che khuất. Vẫn là con mắt đỏ tươi đó. Tôi bị sợ đến ngây người. Mất một lúc mới miễn cưỡng lấy lại điện thoại. Vội vàng gửi tin nhắn trong nhóm, đừng mở cửa. Đừng mở cửa. Có vẻ bảo vệ thật sự đã đi. Tôi do dự một lúc, lại áp sát vào lỗ mắt mèo. Cửa lớn của 406 vẫn đóng chặt. 504 trong nhóm nhắc đến tôi, Yết Linh. Cậu nói gì vậy? Sao lại nói chuyện mơ hồ thế? Tôi bị sợ đến mức đầu óc trống rỗng. Một cách máy móc tôi gõ vài chữ đừng mở cửa. Chờ một chút, tôi sẽ đi xem. Bảo vệ đã gõ cửa rồi. 504 trả lời. 504 không nói gì thêm với tôi. Tôi áp sát vào lỗ mắt mèo cố gắng nghe động tĩnh bên ngoài. Mơ hồ có thể nghe thấy 504 đang nói chuyện, nhưng không nghe rõ nội dung nói gì. Đầu tiên là một tiếng bằng, có vẻ như có vật gì bị đổ. Tiếp theo là tiếng cửa đóng rất lớn. Sau đó không còn nghe thấy gì nữa. Lúc này, 306 không đúng lúc lại nhắc đến 504 trong nhóm. Bảo vệ đã nói gì với cậu? Khoảng hơn 1 phút sau, 504 mới trả lời, không nói gì. 406 thua trận nên tâm trạng không tốt. Bảo vệ đã kiểm tra rồi, không có vấn đề gì. Mọi người ngủ đi. Tôi không thể ngủ được nữa. Tôi chuẩn bị mở trận. Có ai chơi không? Các cậu cứ chơi đi. Chơi thắng vài trận nữa. Tôi mệt rồi, đi ngủ trước đây. 301 lại nhắn tin riêng cho tôi. Tôi có cảm giác lời nói của 504 có gì đó lạ. Tôi cũng thấy có vấn đề. 504 bình thường nói chuyện luôn ồn ào như thế mà. Sao bây giờ lại nói chuyện lịch sự thế? Bình thường cậu ấy nói mở trận, còn nhiệt tình hơn ai hết. Hôm nay sao lại ngủ sớm thế nhỉ? Cậu vừa rồi có nghe thấy những gì bảo vệ nói với cậu ấy không? 301 liền gửi cho tôi mấy tin nhắn liên tiếp. Lúc này có nghe thấy tiếng cửa đóng mạnh không? Để tôi hỏi xem. Tôi còn chưa kịp ngăn cản 301. Cậu ấy lại nhắc đến trong nhóm. Chị em không sao chứ? Có cần giúp gì không? Lần này 504 trả lời rất nhanh. Cảm ơn quan tâm. Tôi không sao, đã nằm xuống chuẩn bị ngủ rồi. Cách nói chuyện lịch sự của 504 khiến tôi cảm thấy rất bất an. Rồi cậu ấy lại nói, chút nữa bảo vệ sẽ gõ cửa. Các cậu mở cửa nói vài câu với hắn là được. Chúc các cậu ngủ ngon. Tôi hoảng hốt, lỡ tay gửi nhầm tin nhắn. Tên bảo vệ có vấn đề đấy. Đừng mở cửa. 504 và 306 đều im lặng, không ai nói gì nữa. Tôi phát hiện mình đã gửi nhầm tin. Vội vàng nhắn tin riêng cho 301, đừng mở cửa cho bảo vệ, hắn là bảo vệ giả đấy. 301 im lặng một hồi rồi mới trả lời, cậu làm sao nhận ra vậy? Tôi giải thích cho 301, tôi không thấy xe tuần tra của bảo vệ ở dưới. Cũng không nghe thấy bảo vệ lên lầu mở khóa. Cũng không nghe thấy bảo vệ gõ cửa 404. Và tiếng nói chuyện, 301 trả lời, cậu nói cái tên bảo vệ đó chẳng lẽ là 404 sao? Tôi không thể nào suy nghĩ nổi. 301 tiếp tục nói, bảo vệ căn bản là không đến. Nếu là 404 thì bây giờ chắc chắn hắn vẫn chưa đi. Tôi sợ đến lạnh toát mồ hôi. Cậu không thấy sau khi bảo vệ đi qua 504, giọng nói của 504 cũng trở nên dịu dàng sao? Tôi run rẩy gõ một dòng chữ, 504 chắc chắn đã bị rớt rồi. Rất có thể. Lúc này tôi đột nhiên nghĩ đến cái phòng 303 chưa bao giờ xuất hiện. Vậy 303 đâu rồi? Đừng lo, tôi sẽ thử thăm dò 504 thêm lần nữa. 301 tiếp tục trong nhóm. 504, ngủ gì mà ngủ? Thức dậy đi, giờ còn sớm mà. Tôi nói cậu không sao chứ? Sao hôm nay ngủ sớm vậy? 504 đâu rồi? 504 không trả lời. Tôi đang hoang mang, nhưng tôi lại nghe thấy tiếng cưa điện từ căn phòng 404 truyền đến. Trong tiếng cưa điện còn lẫn tiếng xé rách rất nặng nề, như thể là cưa đứt xương thịt. 306 trong nhóm vội vã viết, 404, mày có bệnh không? Nửa đêm làm quan tài à? Còn để người khác ngủ sao? Tiếng cưa điện ngừng lại một lát. Một lúc lâu không có động tính, 404 lại online. Đừng ồn ào, người tiếp theo là mày đấy.